Hi, chào tất cả mọi người, mình là Bi. Chào mừng mọi người đến với tập tiếp theo trong kênh Hành trình của Bi. Thì trong sáng hôm nay Bi đang có mặt tại chùa Thiên Hưng, một ngôi chùa khá là nổi tiếng tại Bình Định. Thì nhân dịp trong ngày tháng 4 này sẽ là lễ Phật đản, thì Bi cũng sẽ gửi đến mọi người là một cảnh đẹp, một khu du lịch và một nơi tâm linh. Đó là chùa Thiên Hưng nằm tại thị xã An Nhơn, tỉnh Bình Định. Thì trong ngày hôm nay mọi người cùng đồng hành với Bi xem thử ngôi chùa này có những gì đặc biệt nhé. Và tour du lịch mọi người thường hay đến đây để im chim bái Phật và thưởng ngoạn cảnh đẹp ở đây. Thì mọi người cùng đồng hành với Bi xem thử là ngôi chùa này có những gì nhé. Nằm cách thành phố Quy Nhơn khoảng 20 km giữa vùng đất An Nhơn Trù Phú, chùa Thiên Hưng hiện lên như một ốc đảo bình yên giữa đồng bằng. Ngay từ xa, Bi đã thấy mái chùa cong cong hiện ra trong ánh nắng sớm, hòa cùng màu xanh của cây cối, nước hồ và trời cao, một vẻ đẹp vừa cổ kính, vừa gần gũi và mộc mạc. Chùa còn có tên là Thiên Hưng Tự, hay người dân quê quen gọi là chùa Mục Đồng. Bởi thuở xưa nơi đây chỉ là một mái tranh đơn sơ bên đầm nước, che mưa nắng cho những người chăn trâu. Trải qua năm tháng, nhờ lòng thành và công đức của nhiều thế hệ, ngôi chùa dần khoác lên mình dáng vẻ uy nghiêm, thanh tịnh như hôm nay. Mỗi bước chân mình đi trong khuôn viên hôm nay, cảm giác như đang đi trong một thế giới khác, nơi mọi tiếng ồn đều dịu lại và tâm hồn tự nhiên cũng lắng xuống. Dọc theo những lối đi lát đá và hàng cây xanh rì rào trong gió, hồ nước lạnh như gương phản chiếu mái chùa những rặng tre lặng lẽ. Bi cho flycam bay nhẹ lên cao, nhìn toàn cảnh ngôi chùa giữa đồng bằng, lòng thấy thật sự bình yên. Có một điều mình rất thích ở chùa Thiên Hưng, đó là sự kết hợp hài hòa giữa kiến trúc Phật giáo truyền thống và cảm giác hiện đại, nhẹ nhàng, không quá đồ sộ, không quá cầu kỳ, mà vừa vặn đủ để chạm đến cảm xúc người ghé thăm. Trên cao, tháp chuông nổi bật giữa nền trời. Chuông chùa ngân vang nhẹ nhẹ như tiếng gọi của tâm linh, như nhắc nhở ta dừng lại để sống chậm, sống sâu và sống thật. Có lẽ giữa không gian yên bình của chùa Thiên Hưng, điều khiến mình lặng người không phải chỉ là cảnh đẹp, mà còn là những lời kinh, những triết lý sâu sắc được gửi gắm trong từng bảng đá, từng câu chữ. Ở một góc nhỏ yên tĩnh trong khuôn viên, Bi bắt gặp một tấm bảng có khắc bài kinh mà mình rất tâm đắc. Những dòng chữ như thấm vào lòng người, như lời thức tỉnh giữa cuộc đời nhiều lo toan. Đức Phật thiết lập chánh pháp, lấy khổ đau làm thuốc, hay lấy hoạn nạn làm thành công, lấy gai góc làm giải thoát, lấy ma quân làm đạo bạn, lấy khó khăn làm trí tuệ thành, lấy bạn ác làm người giúp đỡ, lấy kẻ phản nghịch làm người giáo dục, lấy xót thương như đói rét bờ bộn, lấy xã hội làm vinh hoa, lấy oan ức làm đá tôn chỉ. Thế cho nên người phát tâm trong chướng ngại mà vượt được mọi chướng ngại. Cao đạo Bồ Tát đã lấy cuộc đời đau khổ làm trường rèn luyện, đã lấy chất liệu đau khổ để nuôi dưỡng lý tưởng, để làm nở hoa giải thoát trên mảnh đất tam giới nhiễm ô. Những câu này không chỉ để đọc mà để sống, để nhắc mình khi gặp khó khăn đừng vội buông xuôi, vì chính những va chạm nghịch cảnh ấy là mảnh đất cho trí tuệ nở hoa. Mình đã đứng lặng rất lâu trước bản kinh ấy, và hy vọng nếu bạn đã từng thấy cuộc đời mình
là một chuỗi những thử thách, thì xin hãy nhớ Đức Phật cũng đã đi qua khổ đau để thành đạo, và bạn cũng có thể. Trong chánh điện, ánh sáng vàng nhẹ nhàng soi lên tượng Phật, khói hương trầm bay lên, hòa quyện với mùi gỗ, tạo nên một không gian linh thiêng khó quên. Có lẽ điều đặc biệt nhất của chùa không nằm ở vẻ bề ngoài, mà nằm ở cảm giác mà bạn khi ngồi xuống một góc nào đó, chẳng cần nói, chỉ cần nghe tiếng chim, tiếng gió và cả tiếng lòng mình. Giữa cuộc sống ngày càng hối hả, chúng ta ai cũng cần một nơi như vậy, một nơi để quay về và tự hỏi mình đang sống thế nào và điều gì là quan trọng nhất. Trong những ngày rong ruổi quay hình, đi từ núi rừng đến biển cả, Bi nhận ra có những nơi không cần hoành tráng để trở nên đặc biệt. Chùa Thiên Hưng là một nơi như vậy, không cần nhiều lời, chỉ cần lặng nhìn, thở thật chậm và cảm nhận. Một điểm thú vị là khuôn viên chùa được chăm chút rất cẩn thận. Hoa được trồng khắp lối đi, sen nở trong hồ, cây cảnh được cắt tỉa khéo léo. Mỗi tiểu cảnh đều có câu chuyện riêng, giống như một lát cắt văn hóa lồng ghép trong từng viên gạch, từng cành cây. Có lẽ không ít người đến đây vì nghe danh ngôi chùa gắn liền với vị hòa thượng nổi tiếng, nhưng rồi ở lại lâu hơn vì cảm thấy lòng mình được chữa lành. Trên đường rời khỏi chùa, Bi có nhìn ngói lại nhìn lần nữa, không phải để chụp thêm một tấm hình, mà chỉ là muốn giữ lại khoảnh khắc bình yên đó trong tim. Cảm ơn mọi người đã đồng hành cùng Bi trong chuyến hành trình nhỏ này. Mong rằng mọi người khi đến với chùa Thiên Hưng sẽ tìm thấy một góc an yên cho riêng mình, dù là chỉ trong một khoảnh khắc cũng đủ để thấy lòng nhẹ nhõm hơn. Đừng quên đăng ký kênh Hành trình của Bi để cùng nhau khám phá thêm nhiều nơi đẹp và đáng nhớ trên đất nước mình. Chúc mọi người luôn an lành. Hẹn gặp lại mọi người ở những video tiếp theo.